thần thông cảm hóa ngoại đạo. Ít hôm sau, thấy thời tiết khô nhẹ, Đức Phật bàn giao công việc ở Trúc Lâm cho một số các vị trưởng lão. Ngài và đại chúng tỳ khưu lại làm một chuyến du hành về phương Bắc. Ngài lần lượt theo đường bộ hành thương mại đến thị trấn phồn vinh Pataligama, vượt sông Ganga đến Vesali, ghé thăm Mahawana. Tại sảnh đường Nóc Nhọn, Đức Phật ở lại đây mấy hôm để giáo hóa chúng tăng ni hai viện. Ngài lại chế định tạm thời một số giới điều để đối trị những xấu ác phát sanh. Có những việc thật không đáng, nhất là tại ni viện. Khi các trưởng lão ni về an cư tại Trúc Lâm, ai ngờ có những cô ni lại tích trữ tỏi, tích trữ dầu ăn, tích trữ một số cao mỡ làm đẹp da, tích trữ dù dép. Từ khi bà kỹ nữ Ampapali được Đức Phật cho phép hộ độ ni viện, thì khuôn mặt và sinh hoạt ở đây có nhiều thay đổi. Hễ thấy ni chúng cần gì thì bà cho xe chở đến, nhất là vải vóc. Vì chư ni ít khi có đủ 5 y để thay đổi, thế là có người tích trữ vải, sử dụng rộng rãi cho mình, rồi còn câu dụ tặng cho người khác để nhờ vả hoặc trao đổi chuyện gì đấy. Đôi khi chỉ là sai vặt hoặc giặt y đi bát giùm. Dịp này bà kỹ nữ Ampapali xin được xuất gia tỳ khưu ni. Đức Phật đã đích thân làm lễ cho bà thọ cụ túc giới, có sự tham dự đông đảo của các hàng trưởng lão. Bà khởi tâm cúng dường đặt bát suốt 7 ngày, đầy đủ những vật dụng phụ tùy đến tăng ni hai viện. Rời Mahawana đến thấy Vesali thịnh vượng, đời sống chư tăng ni đã đi vào ổn định. Đức Phật lần lượt ghé qua tiểu quốc Vidaha, Moriya, Mala, thì gặp lại các trưởng lão Kaludaji, Pariya, Devadatta đang du hóa ở vùng này. Đức Phật ân cần thăm hỏi, thấy ai cũng sạm đen phong trần nhưng toát ra sự trưởng thành chững chạc. Đức Phật quan tâm Devadatta nhiều nhất, vì ông ta tuy có ngũ thông, có một hội chúng đệ tử đông nhất, nhưng chưa bước vào dòng thánh đạo. Đệ tử sẽ cố gắng, thưa Đức Tôn Sư. Devadatta nở nụ cười có vẻ mãn nguyện. Tuy không thể so sánh với các vị huynh trưởng, nhưng đệ tử Hoằng Pháp cũng có được một chút lợi ích, được một vài thành quả khiêm tốn. Hãy nhớ đấy, Devadatta, khi chưa vào dòng thì bất cứ năng lực thù thắng nào rồi cũng sẽ bị thối thất. Lên đường rồi, Đức Phật nói với hai vị đại đệ tử, hãy tìm cách giúp đỡ Devadatta. Ông ta mà có đệ tử và đồ chúng đông chừng nào, thì những kiết sử tùy miên chúng sẽ phát khởi, sẽ duyên sanh chừng đó. Hiện tại ông đang tự đắc tự mãn đấy. Đức Phật mới đến được địa phận nước Koleya, thì tin Ngài sẽ trổ pháp lực thần thông bay đến thành Savatthi rồi. Mọi giới xôn xao bàn tán, và cao độ nhất là 6 phái ngoại đạo. Từ Vương Xá lũ lượt theo chân Đức Phật qua Vesali, kéo thêm đệ tử và đồ chúng ở đây, rồi rầm lộ lên phương Bắc. Chuyện Đức Phật nói sẽ trổ pháp lực thần thông vào rằm tháng Asala tại Savatthi trên cây Kandamba đã đến tai họ. Chuyện dễ hiểu thôi. Đức vua nói chuyện với vài viên cận thần thân tín. Các vị này cũng chỉ nói nhỏ, nói lại với vài người quen. Thế rồi chuyện thêm mắm thêm muối lan tràn vào tai mọi người còn nhanh hơn gió chuyển. Một vài vị giáo chủ hoặc đệ tử lớn họ với tâm địa không được tốt, sợ tổn hại uy tín cho giáo phái mình, nên đã tìm cách ngăn chặn. Khi nghe tin Đức Phật sẽ trổ thần thông trên cây Kandamba, họ chưa biết rõ là cái gì, nên đã cho một số thuộc hạ nhanh chân đến Savatthi, liên lạc với các giáo phái ngoại đạo ở đây để nhờ họ tìm hiểu. Có các vị hiền triết học giả thông thái nói rằng cả kinh thành Savatthi không cây nào tên gọi là Kandamba cả. Tuy nhiên, có một nhà ngôn ngữ học dè dặt và cẩn trọng nói rằng Sa môn Gotama là bậc thông tuệ,
Tuy nhiên tôi chưa được nghe chính xác qua lỗ tai mình về cái từ ấy, nên tôi chưa dám quyết đoán. Nếu đúng là Kandamba thì không có tên cái, chủng loại, họ hàng cũng không. Nhưng nếu gượng mà chiết tự ra thì ta có Kanda và Amba. Kanda có nghĩa là công, là một phần, cộng nhánh, Amba là cây xoài. Vậy Kandamba có thể là cây xoài công đặc biệt nào đó, hoặc một nhánh, một phần của cây xoài vĩ đại nào đó. Đây chỉ là một gợi ý thô thiển và què quặt, xin chư vị cứ nghiên cứu. Kiến giải thận trọng của nhà ngôn ngữ học là đúng, là tốt, nhưng đưa đến hậu quả vô cùng tai hại. Suốt thời gian sau đó, đồ chúng ngoại đạo đi lùng sục khắp kinh thành, hễ thấy cây xoài nào to lớn, công, đặc biệt là chúng đốn bỏ, chặt phá hết. Nếu đụng đến vườn xoài của các danh gia vọng tộc, phú hộ, người tai mắt, thì chúng xin mua, bồi thường hoặc hăm dọa nếu không thỏa nguyện. Hành động ấy quả thật là thô lỗ, đầy bạo lực ngu ngốc, đáng thương xót thai. Cơn bão chặt xoài tràn qua kinh thành, thì tăng chúng kỳ viên cũng bàng hoàng ngơ ngác. Không hiểu chuyện gì, hai hàng cư sĩ áo trắng đến kỳ viên thưa hỏi các vị trưởng lão nguyên nhân và sự thật. Hoàng thân Kỳ Đà và trưởng giả cấp cô độc cũng có cảm giác bất an. Một bậc có thắng trí và không còn lậu hoặc, đành phải ân cần phủ dụ. Chư vị hãy an tâm, không những an tâm mà còn sẽ được chứng kiến oai lực vô song của Đức Chánh Đẳng Giác nhiếp phục ngoại đạo. Mọi người thở phào, trưởng giả cấp cô độc tò mò. Vậy cây Kandamba là cái gì? Có phải là những cây xoài mà chúng ngoại đạo đang chặt phá đốn bỏ không? Họ đúng một nửa. Cũng là cây xoài, nhưng cây xoài mà Đức Phật sử dụng thần thông ấy chưa có mặt trên thế gian này. Nói vậy xong là vị ấy cười cười bỏ đi, vì thiên cơ bất khả lậu. Đức Phật và đại chúng đã ghé kỳ viên trước mùa mưa an cư 6 ngày. Buổi sáng, Ngài và tăng chúng đi khất thực một vòng quanh thành Savatthi, xem như không có chuyện gì xảy ra. Buổi chiều, Ngài thuyết pháp cho hai hàng cư sĩ tại giảng đường. Buổi tối dành cho hội chúng tỳ khưu. Khuya canh 2, Thiên Chủ Đế Thích, Tứ Đại Thiên Vương cùng với thiên chúng đoanh quay để nghe pháp. Khuya nữa là Phạm Thiên, Phạm Chúng Thiên. Khu rừng kỳ viên sáng rực một góc trời, đêm này sang đêm khác. Khi ngoại đạo cho xây dựng từ nơi này sang nơi khác những cái đài cao rộng, bề thế với vẻ lộng lẫy đầy ngổ ngáo phô trương, thì Đức Phật không làm gì cả. Một vài đệ tử lớn họ có vẻ nóng nảy, bồn chồn, hỗn láo tuyên bố rằng ông Sa môn Gotama bỏ cuộc rồi, không dám thi đấu thần thông. Vậy thì hãy cút xéo đi. Một số vị tỳ kheo còn phàm tục bực tức không chịu nổi, đến đảnh lễ chư vị trưởng lão, xin cho biết hư thực. Tôn giả Mahamokkallana cười nói: các ông yên trí đi, hãy nói cho chúng rằng đúng ngày rằm tháng 6, Đức Tôn Sư sẽ biểu diễn thần thông lực ở cây Kandamba, nhưng chúng chặt hết rồi mà. Chưa, cây ấy Đức Tôn Sư chưa trồng. Nói vậy cũng bằng không, họ đến vây quanh tôn giả Sariputta. Tôn giả mỉm cười chỉ qua ngài Mahakassapa. Rồi cứ thế, các vị thượng thủ A-la-hán chỉ quanh. Cuối cùng, một vị Sa-di A-la-hán có 5 thắng trí tuyên bố rằng: rất tiếc Đức Tôn Sư đã cấm chỉ, chứ trong hàng đệ tử không phải một, không phải hai, mà hàng trăm hàng ngàn đệ tử cháu chích ngài cũng thừa khả năng hí lộng thần oai nhiếp phục ngoại đạo. Chiều hôm đó, Đức Phật mới chính thức tuyên bố, đúng như con trai nhỏ của Như Lai đã nói. Vậy thì vào sáng ngày 15, trên cây Kandamba trước cổng kinh thành Savatthi, Như Lai sẽ biểu diễn thần thông ở đấy. Đến ngày, Đức Phật và hội chúng tỳ khưu vẫn đi trì bình khất thực như thường lệ. Sau khi đi qua một số ngã đường, vật thực vừa đủ dùng, Đức Phật hướng về cổng kinh thành Savatthi. Trên và dưới các đài cao, chỗ này chỗ kia, các giáo phái ngoại đạo tập trung dày đặc người.
Còn hai hàng cư sĩ và dân chúng sau khi đặt bát cho Đức Phật và tăng chúng thì họ liền kéo nhau đi ở bên sau. Nhà nhà đóng cửa, chợ không đông, ôi cả rừng người, cả biển người. Khi Đức Phật càng tiến dần từng bước chân một đến cổng kinh thành thì ngoại đạo và dân chúng càng tò mò hồi hộp theo dõi. Vì rõ ràng trước cổng kinh thành có hai cây xoài to thì ngoại đạo đã chặt rồi, hiện chẳng còn cây nào. Riêng vườn xoài của hoàng gia thì chúng không dám, và lại chúng không phải là trước cổng. Đến gần cổng kinh thành, tại một khoảng trống, Đức Phật đứng dừng lại, và cách đứng, cách ôm bát của Ngài như có vẻ chờ đợi một ai đó đặt bát. Và quả đúng thế, sáng sớm nay, người trông coi vườn xoài của Đức vua Pasenadi phát hiện trong vườn xoài có một trái xoài chín, to rất đặc biệt, thơm lừng. Ông hái trái xoài ấy đựng trong giỏ tre có lót rơm, định đem dâng cho Đức vua Pasenadi. Ông không biết việc gì đang xảy ra ở chung quanh. Khi hối hả bước ra khỏi vườn xoài thì trước mặt ông trông thấy tăng vàng rực như một đám mây vàng. Thấy Đức Phật ôm bát đứng, ông suy nghĩ rất nhanh. Nếu dâng cho vua thì mình được khen thưởng ngay tức khắc 5-7 đồng tiền vàng gì đấy. Quý báu gì ăn là hết liền. Chi bằng dâng cho Đức Phật, mình sẽ được nương tựa phước báo nhiều đời. Nghĩ là làm liền, ông thành kính đặt trái xoài quý báu kia vào bát của Ngài. Trước hàng ngàn cặp mắt đang chăm chú quan sát, Đức Phật bảo tỳ khưu Najita thị giả trải tọa cụ giữa nền đất, rồi an nhiên ngồi xuống tại chỗ. Ngài lại bảo tôn giả Sariputta thông báo với đại chúng là tùy nghi thọ trai ngay tại đây. Đức Phật thọ dụng trái xoài, trao hạt xoài cho người làm vườn. Ngài nói: này Kanda, trong cái giỏ ông có một con dao, hãy dùng cái dao ấy đào một cái lỗ rồi đặt hạt xoài này vào đấy. Không biết chuyện gì nhưng người làm vườn vẫn nghe lời. Sau đó Đức Phật rửa tay, rảy nước lên hạt xoài vừa gieo rồi nói: này đại chúng tỳ khưu, người làm vườn này có tên là Kanda. Ông ta đích thân gieo trồng hạt xoài Amba. Vậy cây xoài này có tên là Kandamba. Và hãy xem, điều Như Lai nói là đúng với sự thật. Như Lai sẽ hiển lộ thần thông lực ngay tại cây xoài Kandamba này. Tin được lan đi, mọi người đổ xô quay quần lại. Hóa ra cái cây có tên là Kandamba là như thế này. Các vị có thắng trí thì do biết rồi nên họ chỉ mỉm cười. Riêng chư tăng không có thắng trí thì tò mò ngạc nhiên chăm chú nhìn. Đức vua Pasenadi mấy hôm trước cũng đã nghe tràn tai về chuyện chặt xoài, và triều thần cũng đã bàn tán về câu chuyện của sáng hôm nay. Thế là khi Đức Phật tuyên bố về tên cây xoài thì Đức vua Pasenadi cùng các quan cũng đứng chật vòng trong vòng ngoài xem chuyện lạ. Ngay lúc ấy hạt xoài nảy mầm, đất nứt, một chồi cây trắng nõn vươn lên, gặp ánh sáng nó trắng xanh, xanh non xanh biếc, xanh vươn lên thành cây có cành, có nhánh, có lá xanh mơn mởn, xanh nhạt, xanh đậm. Rồi cứ thế trước mắt mọi người, cây xoài chợt biến hóa như trò ảo thuật. Cây xoài đó lên cao chừng 50 cùi tay, một cành gân guốc to lớn chưa từng thấy. Rồi nó đơm hoa, nảy trái dày đặc, chín mọng thơm lừng cả một vùng. Cả không gian lặng ngắt. Rồi tiếng mừng vui la hét rầm trời. Mọi người tán thán ca tụng thần thông của Đức Phật. Đức vua Pasenadi bước ra ôm tay xá lễ. Nghe tiếng Sa môn Gotama đã lâu, nay tôi mới được hân hạnh diện kiến ngài. Chăm chú nhìn Đức Phật một hồi, Đức vua mỉm cười tiếp: nghi dung tướng mạo của ngài đẹp quá, cao sang quý phái quá, phải là hiện thân một đức chuyển luân thánh vương mới đúng. Đại vương đã quá khen. Rồi chỉ cây xoài, Đức Phật tiếp: bao nhiêu cây xoài lớn trong kinh thành, một số người thiếu trí đã chặt phá hết.
Na Như Lai sẽ tặng lại cho đại vương kinh thành quốc độ một gốc xoài quý nhất, ngon thơm nhất, có tên là Kandamba. Hãy nên gầy giống nó để trồng các nơi, đem lại lợi lạc cho nhiều người, cho các giai cấp, cả giới cùng đinh trong xã hội nữa, không nên phân biệt, vì họ cũng là đều thần dân của Ngài, thưa đại vương. Đức vua và triều thần đều cảm kích cung kính gật đầu tuân mệnh. Chuyện kể rằng sau đó, tại cây xoài này, rất nhiều cận sử nam nữ hai hàng xin phép Đức Phật được sử dụng thần thông như cận sử nam Kula Anathapindika, cận sử nữ Gaharanina Damitta đều là bậc bất lai, nhưng Đức Phật không cho phép. Rồi sau đó Đức Phật đã sử dụng thần thông làm một chiếc cầu bằng ngọc nằm vắt ngang giữa hư không, biểu diễn thần thông biến hóa, thần thông Yamaka, thần thông Lukawinarayana, và cuối cùng là thần thông với hào quang 6 màu rất lạ lùng, rất kỳ diệu, cũng chỉ năng lực của bậc toàn giác mới thực hiện được. Chúng ngoại đạo theo quy luật vô biên vô tận, bất khả tư nghì của Đức Phật, thật không có chỗ nào để lòe bịp được nữa, nên họ đã lắng lặng xếp cờ im trống, rồi cũng lặng lặng giải tán rút lui. Hai hàng cận sử nam nữ thì hí hửng hãnh diện mừng vui ra mặt, đem câu chuyện chứng kiến tận mắt ra khoe với láng giềng, quyến thuộc bằng hữu. Chư phàm tăng thấy mình tăng trưởng thêm đức tin, quần chúng thì hẹn nhau đến quy giáo. Với giáo đoàn nhiều thần thông lắm quái lực, các vị giáo chủ Sa môn Gotama vô song, riêng đức vua Pasenadi lặng lặng đến gần Đức Phật hoan hỷ thốt lên: quốc độ này xin được hân hạnh chào ngài. Đức Phật tế nhị nắm tay đức vua. Sau này Như Lai còn phải cậy nhờ đến quy đức của một bậc minh quân, vì lợi lạc, vì hạnh phúc, vì sẽ an vui cho nhiều người. Đức vua Pasenadi khách sáo nói: thật không dám đâu thưa ngài. Trong lúc ấy thế gian không biết, chứ thiên chúng thiên vương, phạm chúng phạm thiên, ngự đầy đặt cả không gian tấu nhạc, tung hoa rải hoa, hoan hỷ cúng dường hiện tượng hy hữu.